khai 25.000 binh sĩ bao vây thị trấn chiến lược Chasiv-Yar. Nói thời điểm xung đột Nga-Ukraine kết thúc. Triển khai 25.000 binh sĩ bao vây thị trấn chiến lược Chasiv-Yar. Quân đội Ukraine ngày 5 tháng 5 cho biết Nga đã triển khai tới 25.000 binh sĩ bao vây thị trấn chiến lược Chasiv-Yar ở khu vực Donetsk. Theo Newsweek, thành phố Chasiv-Yar ở tỉnh Donetsk, miền đông Ukraine hiện nằm dưới sự kiểm soát của Kiev nhưng được dự đoán có thể rơi vào tay lực lượng Nga trước mùa hè năm nay. Chasiv-Yar là thị trấn có vai trò then chốt nằm ở phía tây thành phố Bakhmut hiện do Nga kiểm soát. Việc kiểm soát được Chasiv-Yar sẽ giúp Nga thuận lợi hơn trong việc cô lập Kostiantynivka, nơi được coi là xương sống trong tuyến phòng thủ của Ukraine ở Donetsk. Tháng trước, Đại tá lục quân Ukraine Oleksandrsky cho biết Moscow đang tìm cách đột phá qua tuyến phòng thủ của chúng tôi ở Tây Bakhmut, chiếm quyền kiểm soát Chasiv-Yar hỏng thiết lập. Điều kiện để tiếp tục tấn công vào hướng thành phố Kramatorsk ở phía tây bắc Chasiv-Yar. Viện Nghiên cứu Chiến tranh của Mỹ cho biết quân đội Ukraine và Nga tiếp tục giao tranh gần Chasiv-Yar nhưng vẫn chưa có sự thay đổi nào trên chiến trường. Trước đó, Nga đã bắt đầu dồn mọi nỗ lực vào khu vực phòng tuyến ở phía tây Bakhmut và Avdiivka, thành trì của Ukraine bị Nga chiếm đóng từ tháng 2. Quân đội Ukraine ngày 5 tháng 5 cho biết trong vòng 24 giờ qua, họ đã đẩy lui được hàng chục cuộc tấn công của Nga gần Bakhmut, bao gồm khu vực làng Krychivka và Ivanivsk. Bộ Quốc phòng Nga cùng ngày xác nhận binh sĩ Nga đã tấn công các vị trí của Ukraine gần Bakhmut, bao gồm cả khu vực xung quanh Krychivka. Các lực lượng Nga đã hoàn toàn giải phóng làng Ocheritin ở đông bắc Avdiivka. Trước đó, hồi cuối tháng 4, quân đội Ukraine cho biết Nga đã chiếm được ưu thế lớn tại Ocheritin dù giao tranh tại đây vẫn đang diễn ra quyết liệt. Trong khi đó, Viện Nghiên cứu Chiến tranh của Mỹ đánh giá, trong 2 ngày 3 đến mùng 4 tháng 5, Nga đã đạt được những bước tiến mang tính chiến thuật gần Arkhangelsk, Tây Bắc Avdiivka. Truyền thông Nga cùng thời điểm đó xác nhận quân đội Ukraine đã rút khỏi ngôi làng. Nói thời điểm xung đột Nga-Ukraine kết thúc, nghị sĩ Estonia cho rằng các nước phương Tây không nghĩ là xung đột giữa Nga với Ukraine sẽ kéo dài và đang chuẩn bị để Kiev đàm phán với Moscow. Nghị sĩ Estonia Raymond Chanzulet hôm mùng 3 tháng 5 cho biết, các doanh nghiệp công nghiệp quốc phòng Liên minh châu Âu, EU sẽ không tham gia chuỗi sản xuất chiến tranh vì họ tin tưởng rằng xung đột giữa Nga với Ukraine sẽ sớm kết thúc và sẽ bắt đầu các cuộc đàm phán. Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg vào cuối tháng 4 đã thừa nhận rằng các đồng minh NATO đã không cung cấp cho Kiev sự hỗ trợ mà họ đã hứa trong những tháng gần đây. Ông Chanzulet lưu ý rằng ngay cả Hoa Kỳ cũng không thể gật đầu với những gói hàng mới trong nhiều tháng và các nước châu Âu cũng không thể cung cấp số lượng đạn pháo đã hứa. Theo ông, các nhà công nghiệp quân sự, EU không tăng cường sản xuất thiết bị và đạn dược vì xung đột ở Ukraine dự kiến sẽ lắng xuống vào năm tới và cho đến thời điểm hiện nay, Kiev đã sẵn sàng đàm phán với Moscow. Theo ông, các nhà sản xuất sản phẩm quân sự ở châu Âu không tự tin rằng đạn pháo vốn đang thiếu hụt hiện nay sẽ tiếp tục được sử dụng ở Ukraine trong một năm nữa nên các dây chuyền sản xuất không được phục hồi hoạt động hết công suất. Ông chỉ ra rằng xung đột Ukraine đã diễn ra được 3 năm nhưng châu Âu vẫn chưa chuyển sang nền kinh tế thời chiến là vì nguyên nhân như vậy. Chính khách Estonia tin tưởng rằng các nhà công nghiệp được cung cấp thông tin đầy đủ và hành động không phải theo những lời hùng biện, mà là theo hành động của các nhà lãnh đạo phương Tây. Chờ chiến tranh kết thúc cũng có thể là lý do khiến các ngành công nghiệp quốc phòng phương Tây chưa bắt đầu đầu tư đáng kể và tăng cường sản xuất với tốc độ nhanh chóng. Tướng về hưu của Pháp Dominique de Lavat hôm ngày 23 tháng 4 đã tuyên bố rằng với cục diện thất bại liên tiếp hiện đang diễn ra trên chiến trường, chiến thắng của Nga là điều không thể đảo ngược và lực lượng vũ trang Ukraine đang tiến gần đến thảm họa hơn bao giờ hết. Cuộc chiến rồi sẽ kết thúc, các cuộc đàm phán hòa bình chắc chắn sẽ diễn ra. Vị tướng này đưa ra một nhận định gây sốc đối với Ukraine và các đối tác phương Tây là chính Kiev sẽ phải yêu cầu Moscow đàm phán trong năm nay hoặc đầu năm sau. Nhưng họ sẽ không có quyền quyết định những vấn đề này và không có lựa chọn nào khác ngoài việc ký những gì Nga yêu cầu.